hát ru những em bé lớn trên lưng mẹ em cu tai ngủ trên lưng mẹ ơi em ngủ cho ngoan đừng rời lưng mẹ mẹ ra gạo mẹ nuôi bộ đội nhịp trải nghiêng giấc ngủ em nghiêng mồ hôi mẹ rơi má em nóng hổi dài mẹ gầy. trên lưng mẹ ơi Em ngủ cho ngoan đừng rời lưng mẹ Mẹ đang tỉa bắp trên núi ca lươi Lưng núi thì to mà lưng mẹ nhỏ Em ngủ ngoan em đừng làm mẹ mỏi Mặt trời của bắp thì nằm trên đồi Mặt trời của mẹ em nằm trên lưng Ngủ ngoan A Cây ơi Ngủ ngoan A Cây hỡi Nguyễn Khoa Điểm Hạt gạo làng ta Hạt gạo làng ta Có vị phù sa của sông kinh thầy có hương sen thơm trong hồ nước đầy có lời mẹ hát ngọt bùi đắng cay hạt gạo làng ta có bão tháng bảy có mưa tháng ba giọt mồ hôi xa những trưa tháng sáu nước như ai nấu chết cả cá cờ cua ngơi lên bờ mẹ em xuống cấy hạt gạo làng ta những năm bom mỹ chút trên mái nhà chống hạn phục mẻ miệng gàu chưa nào bắt sâu lúa cao tấp mặt chiều nào gánh phân quang chành quét đất hạt gạo làng ta gửi ra tiền tuyến gửi về phương xa em vui em hát hạt vàng làng ta trần đăng khoa thư của bố con lớn lên quen vắng bố trong nhà hai mẹ con nhà một phòng cũng chấm chỉ mong đợi những lá thư gió lộng và mặn mòi hương biển xa xôi nghe êm đềm tắm lặng lững lờ trôi thấy đàn cá heo dẫn đùa mặt nước thư không kể về cơn bão chờ phía trước dải đá ngầm thăm thẳm nước đen nhịp bước khẩn trương khi khẩu lệnh vang lên mặt dõi theo vệt radar rà quét áo đọc muối khô da nhận mùi nắng khét thư chỉ nói về nỗi nhớ với thương yêu con đã lớn khôn đọc được cả những điều chưa được viết trong thư người lính biển nơi đầu sóng sẵn sàng nghênh chiến vẫn dịu dàng êm ái lá thư xanh Thuy Anh Đoàn thuyền đánh cá Mặt trời xuống biển như hòn lửa sấm đã cài thêm đêm sập cửa Đoàn thuyền đánh cá lại ra khơi Câu hát căng buồm cùng gió khơi Hát rằng cá bạc biển đông lặng Cá thu biển đông như đoàn thoi Đêm ngày dệt biển muôn luồng sáng Đến dệt lưới ta đoàn cá ơi Ta hát bài ca gọi cá vào Gõ thuyền đã có nhịp trăng cao Biển cho ta cá như lòng mẹ Nuôi lớn đời ta tự buổi nào sao mờ kéo lưới kịp trời sáng ta kéo xoăn tay chùm cá nặng vậy bạc đuôi vàng lóe dạng đông lưới xếp buồm lên đón nắng hồng câu hát căng buồm với gió khơi đoàn thuyền chạy đua cùng mặt trời mặt trời đội biển nhô màu mới mắt cá huy hoàng muôn dặm khơi huy cận hương cốm mùa thu tháng 9 heo may về phố dắt theo hương cốm vào thu sớm nay xôn xao ô cửa gió thơm vừa ghé ô kìa gió kể ngày xưa hạt thóc trời đen gieo tặng nhà nông sớm khuya mồ hôi đổ xuống đợi mùa cây lúa chiếu bông hạt lúa căng tròn hơi sữa thảo thơm dâng tặng cho đời tay mẹ tay bà sàn sảy cốm mang hồn đất hồn người em thấy màu vàng của nắng em thấy màu xanh của trời em thấy màu nâu của đất ủ trong hạt cốm xanh ngời tháng chín bước chân ra phố Lùa từng ngón gió thơm hồ hương chớp đôi mắt biếc nhấp mùa hương vừa lên bảo ngọc đường quê đồng tháp mười bồng súng thả lồng đèn sáng bồng bềnh mặt nước cá lòng tông chạy trước dẫn đường về thăm ông đường quê xào vít cong xuồng lướt như tên bắn cò ở đâu giật mình bay lẫn vào mây trắng lấm lên con trâu đầm chém cặp sừng lóe nắng xình xịch thuyền đuôi tôm chở lúa vàng rẽ sóng kìa mấy búp sen hồng Nối đầu thu cuối hạ, nước lớn sông Cửu Long, trời với sen nghiêng ngả. Về xứ 10 tầng tháp, leo cầu trăm đốt tre, ông đứng như bụt hiện, chờ cháu cuối đường quê, Trần Quốc Toàn. Về thăm đất mũi, về đây nghe đất thở, phập phòng trước bình minh, về đây trong nước chạy, những bước chân lập tình. Gặp ngọn gió châu thổ, đang mở hội trên đồng, ca bài ca mở cõi, của bao đời cha ông, ngút ngàn rừng mắm nước xanh đến tận vô cùng phủ xa như dòng sữa nuôi đất rừng năm căn dễ mắm thì ăn lên dễ đước thì cắm xuống bền bỉ suốt ngày đêm trong tình yêu của đất nơi đây biển gặp rừng đất và trời gần lại cho bãi bồi vươn xa đất nước mình lớn mãi lần đầu về đất mũi như về với nhà mình nơi địa đầu tổ quốc dạng người ánh bình minh hoài anh bộ đội về làng các anh đi ngày ấy đã lâu rồi xóm làng tôi còn nhớ mãi các anh đi bao giờ trở lại Xóm làng tôi trai gái vẫn chờ mong Các anh về mái ấm nhà vui Tiếng hát câu cười rộn ràng xóm nhỏ Các anh về tưng bừng trước ngõ Lấp lấp đàn em hớn hở theo sau Mẹ già bị dịn áo nâu Vui đàn con ở rừng sâu mới về từ lưng đèo dốc núi mù che, các anh về xôn xao làng tôi bé nhỏ. Nhà lá đơn sơ nhưng tấm lòng rộng mở, nồi cơm nấu dở, bát nước chè xanh, ngồi vui kể chuyện tâm tình bên nhau, hoàng trung thông. Về ngôi nhà đang xây, chiều đi học về chúng em qua ngôi nhà xây dở, giảng giáo tựa cái lòng che chở, trụ bê tông nhú lên như một mầm cây, bác thợ nề ra về còn hua hua cái bay, tạm biệt ngôi nhà tựa vào nền trời sẫm biếc thở ra mùi vôi sữa nồng hăng ngôi nhà giống bài thơ sắp làm xong là bức tranh còn nguyên màu vôi gạch bầy chim đi ăn về rót vào ô cửa chưa sơn vài nốt nhạc nắng đứng ngủ quên trên những bức tường làn gió nào về mang hương ủ đầy những cánh tường chưa chát vữa bao ngôi nhà đã hoàn thành đều qua những ngày xây dở ngôi nhà như trẻ nhỏ lớn lên với trời xanh đầm xuân lan Việt Nam quê hương ta, Việt Nam đất nước ta ơi, mây mông biển lúa đâu trời đẹp hơn, cánh cỏ bay lả dập dờn, mây mờ che đỉnh Trường Sơn sớm chiều. Quê hương biết mấy thân yêu, bao nhiêu đời đã chịu nhiều thương đau, mặt người vất vả in sâu, gái trai cũng một áo nâu nhuộm bùn. Đất nghèo nuôi những anh hùng, chìm trong máu lửa lại vùng đứng lên, đạp quân thù xuống đất đen, súng gươm vứt bỏ lại hiền như xưa. Việt Nam đất nắng chan hòa, hoa thơm quả ngọt bốn mùa trời xanh mắt đen cô gái long lanh yêu ai yêu chọn tấm tình thủy chung đất trăm nghề của trăm vùng khách phương xa tới lạ lùng tìm xem tay người như có phép tiên trên tre lá cũng dệt nghìn bài thơ nguyễn đình thi bài ca trái đất trái đất này là của chúng mình quả bóng xanh bay giữa trời xanh bồ câu ơi tiếng chim gù thương mến hải âu ơi cánh chim vần sóng biển cùng bay nào cho trái đất quay cùng bay nào cho trái đất quay trái đất trẻ của bạn trẻ năm châu vàng trắng đen dù da khác màu ta là nụ là hoa của đất gió đâm hương thơm nắng tô thắm sắc màu hoa nào cũng quý cũng thơm màu hoa nào cũng quý cũng thơm có hình nấm là tai họa đấy bom hát bom a à, không phải bạn ta tiếng hát vui giữ bình yên trái đất tiếng cười ram cho trái đất không già hành tinh này là của chúng ta hành tinh này là của chúng ta định hải